cải tạo sân vận động Hoa Lư, quận Nhất. Tin sốc về vấn nạn sản xuất và buôn bán thuốc giả. Thành phố Hồ Chí Minh chuẩn bị ứng phó với dịch Covid-19 đang bùng phát trở lại. Thành phố Hồ Chí Minh cải tạo sân vận động Hoa Lư, quận Nhất. Sân vận động Hoa Lư nằm tại góc ngã tư Đinh Tiên Hoàng, Nguyễn Thị Minh Khai thuộc phường Đa Cao, quận Nhất, là nơi huấn luyện các môn như bóng đá, điền kinh, bóng chuyền, khiêu vũ thể thao, aerobic, bóng bàn cho các vận động viên trẻ và các đội năng khiếu thể thao Thành phố Hồ Chí Minh. Đồng thời cũng là nơi để người dân ở khu vực này tập thể dục buổi sáng, tập các môn dưỡng sinh, rèn luyện sức khỏe. Vào ngày 8 tháng 5, 2025, Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình dân dụng và công nghiệp đã tổ chức lễ khởi công dự án cải tạo, sửa chữa sân vận động Hoa Lư, quận Nhất, với tổng mức đầu tư ước tính gần 94 tỷ đồng. Các hạng mục sửa chữa cải tạo lần này bao gồm khán đài, sân cỏ, đường chạy và các hệ thống kỹ thuật như hệ thống điện, phòng cháy chữa cháy, cấp thoát nước. Dự kiến việc sửa chữa cải tạo này sẽ hoàn thành trong vòng 300 ngày kể từ ngày khởi công. Tin sốc về vấn nạn sản xuất và buôn bán thuốc giả. Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố bắt tạm giam hơn 20 người về tội sản xuất, buôn bán hàng giả là thuốc Tây y, Đông y và thực phẩm chức năng. Nắm bắt nhu cầu của người dân thường tự mua thuốc trị bệnh và thực phẩm chức năng để phòng bệnh, nhóm tội phạm đã mua các loại nguyên liệu trôi nổi làm thành thuốc giả rồi bán ra thị trường. Một số công ty nổi cộm đang bị điều tra như công ty cổ phần dược liên doanh Medifa, địa chỉ tại khu công nghiệp Phú Nghĩa, huyện Chương Mỹ, Hà Nội. Công ty dược phẩm Medi USA cũng ở Hà Nội. Công ty công nghệ Herbitech sản xuất thực phẩm chức năng giả dành cho trẻ em cũng có địa chỉ ở Hà Nội. Công ty trách nhiệm hữu hạn Kinfarm trụ sở tại quận Bình Tân, Thành phố Hồ Chí Minh. Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Kiến Lâm trụ sở tại quận 8, Thành phố Hồ Chí Minh. Đáng báo động là bọn gian thương này đã tuồn ra thị trường tới hơn 900 nhãn hàng thuốc và thực phẩm chức năng các loại. Và với một số lượng khủng mà nghe tới ai cũng phải giật mình, phát sốc, lên đến hàng trăm tấn thuốc giả. Và nhất là dược phẩm giả giờ đây được kẻ gian làm giả rất tinh vi, như tự bịa ra tên một công ty nào đó có địa chỉ ở nước ngoài, rồi in lên bao bì sản phẩm nhằm đánh lừa người mua, tưởng rằng là hàng ngoại nhập chất lượng cao. Thủ đoạn này làm cho các cơ quan quản lý khó khăn trong việc truy xuất nguồn gốc của sản phẩm, cũng như rất khó xác định là thuốc giả. Còn người sử dụng thì sẽ rất nguy hại bởi không mang lại hiệu quả điều trị, nguy cơ gây tổn thương gan, thận, thậm chí bị biến chứng và có thể dẫn đến tử vong. Chuẩn bị ứng phó với dịch bệnh Covid-19 đang bùng phát trở lại. Trước tình hình dịch bệnh Covid-19 đang gia tăng tại một số quốc gia như Brazil, Anh, Thái Lan và tại Việt Nam, tính từ đầu năm 2025 đến nay, có 148 ca mắc Covid ở 27 tỉnh, thành phố trong cả nước và có sự gia tăng nhẹ về số ca trong các tuần gần đây. Để nhằm chủ động ứng phó với tình hình dịch bệnh, đảm bảo thực hiện tốt việc khám, phát hiện, điều trị cho người mắc Covid-19 và kiểm soát lây nhiễm, Bộ Y tế đã chỉ đạo các bệnh viện dự báo tình hình, khẩn trương rà soát và cập nhật kế hoạch điều trị, đồng thời chuẩn bị cơ sở vật chất, khu vực cách ly
thiết bị vật tư y tế để có thể thu dung, cách ly, chẩn đoán, điều trị và thực hiện công tác kiểm soát dịch bệnh. Bộ Y tế cũng khuyến cáo người dân thực hiện các biện pháp phòng bệnh như đeo khẩu trang, rửa tay thường xuyên bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn. Khi có các dấu hiệu như sốt, ho, khó thở thì phải đến bệnh viện khám, xét nghiệm và có cách xử lý kịp thời.